các đối tượng cùng tang vật tại cơ quan điều tra. Ảnh kết các đối tượng bịt mặt đi trên xe máy, rồi sau đó xả súng khiến một người chết và một người bị thương. Giọng đọc cung cấp bởi tập đoàn Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Sau khi điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp 5 đối tượng, thu giữ 3 khẩu súng. Trung tâm không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Ngày 9 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết, đơn vị vừa điều tra, làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng gồm Doãn Phương Nam, 21 tuổi, Bùi Khắc Khánh, 24 tuổi, Nguyễn Văn Sơn, 24 tuổi, Phạm Ngọc Sơn, 23 tuổi và Nguyễn Thanh Bình, 24 tuổi, cùng trú tại thành phố. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Thanh Hóa về hành vi gây rối trật tự công cộng. Trước đó, khoảng 22 giờ 30 phút ngày 6. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. 3. Tại số nhà 138 Quang Trung, phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa, một nhóm đối tượng trên đi trên xe máy, bịt mặt và dùng súng bắn chết một người và bị thương một người. Sau khi sự việc xảy ra, người bị tử vong được xác định là anh Phùng Quang Huy, 21 tuổi, và người bị thương là anh Nguyễn Quang Linh, 22 tuổi. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Nhận được thông tin vụ việc, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khẩn trương vào cuộc điều tra. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến ngày 9 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thanh Hóa đã vận động 5 đối tượng gây ra vụ nổ súng nói trên ra đầu thú. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã thu giữ 3 khẩu súng và 2 xe máy có liên quan đến vụ việc. Được biết, cả 5 đối tượng trên đều là đàn em của một nhóm đối tượng chuyên cho vay nặng lãi, kinh doanh game bắn cá trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Vì mâu thuẫn trong quá trình kinh doanh, các đối tượng trên đã dùng súng bắn đạn ri để giải quyết những mâu thuẫn.